Chào tất cả các bác đã quay trở lại với kênh của Sóng Âm Thanh. Ngày hôm nay em đang có một chuyến đi lắp đặt cho một anh khách ở dưới Văn Võ Trương Mỹ, Hà Nội. Một con bô của DB Acoustic. Em đang xuống nhà anh này, hôm nay trời nắng đẹp. Đây là sông đáy các bác này. Đấy. Phong cảnh hữu tình, làng quê thì rất là yên tĩnh luôn. Tiếng chim họ líu lo. Đây thì anh sử dụng loa PK12 các bác nhé. Loa full bass 30 của DB Acoustic. Một dòng loa này em lắp rất nhiều rồi. Đẩy thì em sử dụng đẩy công suất là KD500, đẩy 2 kênh. Đấy, còn vang thì em sử dụng là vang DB Acoustic S500P. Mic 450 25 mã. Đây thì anh em đang bê đồ vào để lắp cho nhà anh. Đường vào nhà anh thì hơi khó bạn. Nãy giờ thì anh em đi từ ngõ tít ngoài kia vào trong đây. Đây là anh Cường, anh ấy đi rất là lụa. Đây phải anh em phải bê một đống đồ tới vào trong nhà anh nữa. Đây là loa PK12 các bác nhé. Dòng loa full bass 30. Rồi em vừa mới set up xong, bây giờ em sẽ mời các bác nghe một bản nhạc để bác cảm nhận chất âm các bác nhé. Giờ đang giữa trưa nên mà nhỏ nó hàng xóm, mà sao hàng xóm nói. Cả rừng chiều một chiều tan bóng xiên, khi gió nó cuốn điều hiu tìm chiều lên màu chiều xưa có nắng vẫn đời vẫn chờ trong ngóng mùa hoa tím rừng thu hẹn khi nào ngày đi chiến đấu tiếng người yêu khi nghe gió rừng bao xuyến khoe tím rừng hoa tím đợi mong anh về gió lạnh đầu mùa một mùa thu man mác dùng gió tím ngàn ngồi mơ ngóng ngoài biên thùy có người chiến sĩ hành quân giữa trời khuya lạnh đâu ôi vì chung rét mướt thương người với tình thương khi nghe gió rừng vào xuyên ôi tím rừng hoa mặc dù là bây giờ là không dùng súp nhưng mà ôi loa này đánh khá là căng bát quá nhá. Mời bác nghe thử một bản nhạc mạnh.
mic này đang dùng mic 450 2 mã các bác nhé. Đây, đây là tiếng effect này. 1 2 5 6 lên. Dù gì thì các bác cũng không sợ luôn nhé. Mic này. Đấy. 2 5 6 lên. Ok nha, bây giờ em sẽ mời anh chủ nhà hát thử một bài các bác nghe nhé. Phải chi dung dung này em có một người thế thay. Ô cho em hiểu bên em sáng tối buồn chiều, còn anh chỉ là giống như người lạ thoáng qua. Đau đi đúng tâm cùng nhưng vẫn là giả vờ anh mà phải vô. Phải chi bây giờ tất cả chỉ là giấc mơ. Một thương hai trường em đi anh cũng không ngờ. Đành anh ôm kỷ niệm cô đơn mình anh với năm tháng yên lặng. Yêu em chẳng cần đường đông đến. Dễ lúc ra thì khó, giờ đang lùi xe ra. Lùi tít từ trong kia ra. Đây, lùi từ mát trong đây ra này. Đấy, giờ đang nghiên cứu rồi, quay đầu. Em sẽ quay ra đây, quay đầu lên. Trong kia đường thì nó nhỏ quá.